Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong ly hôn, khối tài sản 1 tỷ nhân dân tệ của họ sẽ được phân chia như thế nào? Tình hình tài chính được hé lộ vì khối tài sản 1 tỷ nhân dân tệ của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong là độc lập về tài chính, nên việc ly hôn của họ khó có thể dẫn đến những vấn đề phân chia tài sản phức tạp. Sau đây là phân tích chi tiết tình hình tài chính và các công ty liên kết. Tổng tài sản của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong lên tới 1 tỷ nhân dân tệ, chủ yếu đến từ các công ty liên kết của mỗi người. Triệu Lệ Dĩnh sở hữu cổ phần trong 10 công ty, bao gồm công ty trách nhiệm hữu hạn điện ảnh Bắc Kinh Herun và công ty trách nhiệm hữu hạn điện ảnh Gấu Rơm Giang Tô. Phong Thiệu Phong sở hữu cổ phần trong 7 công ty, bao gồm công ty trách nhiệm hữu hạn điện ảnh Levision Bắc Kinh và công ty trách nhiệm hữu hạn giải trí điện ảnh và truyền hình Chiết Giang Đông Dương Hao Han. Từ khi hẹn hò, kết hôn cho đến khi ly hôn, cả hai đều không tham gia vào các hoạt động đầu tư kinh doanh của người kia, cũng không giữ chức vụ giám đốc điều hành hay cổ đông trong các công ty của người kia, thể hiện sự độc lập tài chính mạnh mẽ. Thông báo đột ngột về việc ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong thực sự đã khiến nhiều người bất ngờ. Trước đó, không hề có dấu hiệu bất hòa giữa hai người, khiến nhiều người lầm tưởng rằng cuộc sống hôn nhân của họ rất hạnh phúc. Tuy nhiên, thông báo đột ngột về việc kết thúc hôn nhân vì dành quá nhiều thời gian xa nhau, cuối cùng đã cho thấy mối quan hệ của họ không hề bình yên và hòa thuận như vẻ bề ngoài. Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong kết hôn chưa đầy 3 năm và con của họ cũng mới chào đời cách đây không lâu. Hầu hết mọi người có lẽ đều không ngờ cuộc hôn nhân của họ lại kết thúc nhanh như vậy. Mặc dù Phong Thiệu Phong có một quá khứ tình ái phong phú, nhưng nhiều người tin rằng Triệu Lệ Dĩnh xinh đẹp có thể giữ được trái tim của Phong Thiệu Phong trăng hoa. Vì vậy, sau khi kết hôn, mọi người đều rất lạc quan về cuộc hôn nhân của họ. Thật không may, mọi việc không diễn ra như kế hoạch và cuộc hôn nhân của họ bất ngờ tan vỡ sớm. Sau khi Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong tuyên bố ly hôn, một làn sóng phản ứng mạnh mẽ trên mạng đã nổ ra. Mặc dù cả hai đều cho rằng nguyên nhân đổ vỡ hôn nhân là do lịch trình bận rộn và thiếu thời gian dành cho nhau, nhưng hầu hết mọi người đều tỏ ra hoài nghi. Nhiều người cho rằng nguyên nhân thực sự của cuộc ly hôn hoàn toàn là do Phong Thiệu Phong tin rằng tay chơi này chắc hẳn đã làm điều gì đó phản bội Triệu Lệ Dĩnh và cô đã phát hiện ra điều đó, dẫn đến tình trạng hiện tại. Liệu sự thật đằng sau cuộc ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong có đúng như một số cư dân mạng suy đoán hay không vẫn còn phải chờ xem và chỉ có thể được hé lộ trong tương lai. Tuy nhiên, sau khi cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong tan vỡ, nhiều người có thể không còn tin vào sự tồn tại của tình yêu đích thực trong giới giải trí nữa. Xét cho cùng, những năm gần đây, hiện tượng kết hôn và ly hôn chóng vánh trong giới nghệ sĩ diễn ra quá thường xuyên, để lại ấn tượng rất tiêu cực trong mắt công chúng. Mặc dù Phong Thiệu Phong xuất thân từ gia đình giàu có, là đời thứ hai trong ngành công nghiệp dệt may ở Thượng Hải, nhưng tình hình tài chính của Triệu Lệ Dĩnh cũng không hề thua kém, thậm chí còn thể hiện sự tương phản, phụ nữ mạnh mẽ, đàn ông yếu đuối. Theo danh sách 100 người nổi tiếng có thu nhập cao nhất năm 2017 của Forbes Trung Quốc, Triệu Lệ Dĩnh xếp thứ 13, cao hơn nhiều so với vị trí thứ 92 của Phong Thiệu Phong. Khoảng cách thu nhập này càng khẳng định sự độc lập về tài chính của cặp đôi. Cơ sở pháp lý và khả năng phân chia tài sản theo chương hôn nhân và gia đình của Bộ luật dân sự Trung Quốc, tài sản chung vợ chồng thường được chia đều, nhưng tài sản cá nhân, như tài sản trước hôn nhân, tài sản được chỉ định rõ ràng cho một bên trong di chúc hoặc hợp đồng tặng quà, không thuộc diện phân chia. Vì Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong không có cổ phần chéo hoặc đầu tư chung, nên cổ phần và lợi nhuận của các công ty của bà rất có thể thuộc loại tài sản cá nhân và sẽ không cần phải phân chia trong vụ ly hôn. Nếu có tài sản chung, như bất động sản hoặc xe cộ mua chung sau khi kết hôn, thì cần phải phân chia thông qua thương lượng hoặc kiện tụng, nhưng hiện tại không có thông tin nào được công khai cho thấy hai người có tranh chấp tài sản. Như vậy, tác động thương mại và hoạt động của người hâm mộ sau khi ly hôn. Sau khi thông báo ly hôn, số lượng người theo dõi trên Weibo của cả Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong đều tăng lần lượt khoảng 460.000 và 300.000 người, gây ra sự cố sập máy chủ Weibo trong thời gian ngắn, cho thấy tầm ảnh hưởng của họ trong ngành giải trí. Tuy nhiên, các hoạt động thương mại của họ không bị ảnh hưởng đáng kể do cả hai đều độc lập về tài chính và hoạt động của các công ty liên kết vẫn ổn định. Luật hôn nhân của nước ta quy định rõ ràng rằng nếu một cặp vợ chồng có tài sản trước hôn nhân, tài sản đó sẽ không được chia. Tài sản trước hôn nhân là tài sản được sở hữu trước ngày đăng ký kết hôn, nó thuộc về cá nhân đó và không liên quan đến người kia. Do đó, phần tài sản này sẽ không được chia. Về tài sản chung vợ chồng, cả hai vợ chồng đều có quyền quản lý và sở hữu. Điều này có nghĩa là nếu Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong cùng mua nhà hoặc chia sẻ thu nhập sau khi kết hôn, thì những tài sản này cần phải được phân chia. Tuy nhiên, nếu hai người có thỏa thuận tiền hôn nhân về tài sản chung vợ chồng, thì tài sản đó không cần phải phân chia, thỏa thuận tiền hôn nhân sẽ được áp dụng. Chúng ta không biết con số chính xác vì họ chưa công bố, nhưng Triệu Lệ Dĩnh ít nhất có thể nhận được một nửa tài sản của Phong Thiệu Phong. Ly hôn ở giới sao là chuyện thường tình, trong ngành giải trí, nhiều người nổi tiếng quá bận rộn với công việc nên không có thời gian dành cho nhau.
dẫn đến tình cảm sau hôn nhân không còn sâu đậm. Ở một mức độ nào đó, mối quan hệ của họ thực chất dựa trên lợi ích chung, vì vậy ly hôn là điều hết sức bình thường. Khi Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong kết hôn, nhiều người tỏ ra nghi ngờ về cặp đôi này, cho rằng Phong Thiệu Phong là một kẻ trăng hoa, còn Triệu Lệ Dĩnh sẽ không bằng lòng với cuộc sống nội trợ, và quả thực, sau nhiều năm chung sống, họ đã ly hôn. Lý do ly hôn khá đơn giản, lịch trình làm việc quá bận rộn và sự xa cách dẫn đến việc họ phải sống xa nhau, trở thành nguyên nhân chính gây ra sự đổ vỡ hôn nhân. Vì Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong có tài sản chung trong thời gian hôn nhân, nên sau khi ly hôn họ sẽ cần phải phân chia tài sản. Ở một mức độ nào đó, Triệu Lệ Dĩnh có thể sẽ được hưởng một phần, vì tài sản của Phong Thiệu Phong rất lớn, và cô ấy dự kiến sẽ nhận được ít nhất một nửa. Tuy nhiên, số tiền chính xác mà mỗi người sẽ nhận được có lẽ chỉ những người liên quan mới biết. Chúng ta chắc chắn không biết con số chính xác, nhưng có thể ước tính tài sản của họ dựa trên các dự án đã thực hiện. Trong thời gian Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong kết hôn, Phùng Thiệu Phong đã đầu tư hoặc sản xuất hơn 6 dự án, tất cả đều có thể được coi là tài sản chung của vợ chồng. Mặc dù hiện tại họ đã ly hôn, nhưng họ không có bất kỳ mâu thuẫn nào về vấn đề tài chính, đó là một điều tốt. Xét cho cùng, họ đã từng là vợ chồng và không cần thiết phải có sự bất hòa gay gắt. Đối với các cặp đôi, hôn nhân là thời gian của tình yêu ngọt ngào, nhưng ly hôn có thể là một mớ hỗn độn. Rất nhiều cặp đôi phải ra tòa vì vấn đề phân chia tài sản. Tuy nhiên, có vẻ như Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong đã giải quyết vấn đề một cách hòa bình và không còn bất kỳ vấn đề nào khác giữa họ. Đối với người nổi tiếng, hôn nhân là một vấn đề rất quan trọng. Nó không chỉ đơn thuần là tìm kiếm một mái ấm gia đình, mà còn bởi vì họ kiếm được rất nhiều tiền. Sau đó, họ phải cân nhắc cách xử lý tài sản nếu vấn đề phát sinh sau hôn nhân và cuộc hôn nhân tan vỡ. Do đó, hầu hết người nổi tiếng đều ký thỏa thuận tiền hôn nhân trước khi kết hôn. Đây là một sự đảm bảo tốt cho cả hai bên và ngăn ngừa những tình huống khó chịu phát sinh sau này, cho phép họ chia tay trong hòa bình. Hôn nhân là vấn đề giữa hai người, tác động của hôn nhân, những thay đổi trong đời sống vợ chồng và ý nghĩa mà hôn nhân mang lại cho mỗi cá nhân không bao giờ đơn giản như người ngoài nhìn nhận. Còn về lý do Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong ly hôn, từ góc nhìn của người ngoài, chỉ có một vài lý do chính. Thứ nhất, lý do kết hôn vì mang thai. Nếu người phụ nữ đã mang thai vài tháng trước khi đăng ký kết hôn, rõ ràng là họ đã có những do dự về cuộc hôn nhân. Có vẻ như cuộc hôn nhân chỉ nhằm mục đích hợp pháp hóa gia đình, chứ không hề có lễ cưới chính thức. Thứ hai, lời giải thích chính thức về việc sống ly thân trong thời gian dài, theo tôi, là kém thuyết phục nhất. Nói thẳng ra, điều đó có nghĩa là họ không còn yêu nhau hoặc không thể sống chung với nhau nữa. Chia tay dứt khoát là kết quả tốt nhất. Sinh ra trong một gia đình nông dân bình thường, cha cô là cảnh sát tại một đồn cảnh sát địa phương và mẹ cô là nhân viên bán hàng tại một cửa hàng bách hóa. Sau khi tốt nghiệp trường dạy nghề, cô tìm được một công việc ổn định gần nhà, làm nhân viên văn phòng. Tuy nhiên, không ai có thể ngờ rằng giờ đây cô lại sở hữu khối tài sản trị giá 30 triệu nhân dân tệ, xuất hiện trong danh sách người nổi tiếng của Forbes và xinh đẹp như Lưu Diệc Phi. Triệu Lệ Dĩnh sinh ngày 16 tháng 10 năm 1987. Trong một gia đình nông dân ở Lạng Phương, tỉnh Hà Bắc. Cô không có trình độ học vấn cao, chỉ tốt nghiệp trường dạy nghề chuyên ngành đào tạo tiếp viên hàng không. Do điều kiện tài chính gia đình hạn chế, cô đã từ bỏ cơ hội trở thành tiếp viên hàng không và tìm được một công việc ổn định gần nhà, làm nhân viên văn phòng. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh yêu thích diễn xuất từ nhỏ và có niềm đam mê sâu sắc với nghề này. Tháng 5 năm 2006, một cuộc gặp gỡ tình cờ đã dẫn đến bước ngoặt. Cuộc thi tìm kiếm ngôi sao Yahoo, do Yahoo, đài truyền hình Chiết Giang và công ty Hoa Y Brothers đồng tổ chức, đã diễn ra. Triệu Lệ Dĩnh đăng ký tham gia với tâm lý thử vận may và cuối cùng đã giành chức vô địch trong nhóm của Phong Tiểu Cương nhờ màn trình diễn xuất sắc và sự ủng hộ từ phiếu bầu của cư dân mạng. Kết quả là, cô đóng vai nữ chính trong quảng cáo triệu đô, bộ tộc quỳ gối do Phong Tiểu Cương đạo diễn và ký hợp đồng với công ty Hoa Y Brothers. Điều này đánh dấu sự khởi đầu cho sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh trong ngành giải trí và sau đó cô đã trở thành nữ diễn viên hàng đầu như ngày nay. Mẹ chồng của Triệu Lệ Dĩnh đóng vai trò gì trong cuộc hôn nhân của con trai mình? Tương truyền rằng mẹ của Phùng Thiệu Phong ban đầu không chấp nhận Triệu Lệ Dĩnh. Lý do là vì xuất thân quê mùa và trình độ học vấn thấp của cô, bà cảm thấy một người con gái như vậy không xứng đáng với con trai mình. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh đã mang thai con trai nên bà không còn lựa chọn nào khác ngoài việc chấp nhận cô làm con dâu. Mặc dù người ngoài không biết chi tiết về cuộc hôn nhân, nhưng chưa đầy 2 tuần sau khi ly hôn trong hòa bình, truyền thông đưa tin rằng mẹ của Phùng Thiệu Phong bắt đầu sắp xếp các cuộc hẹn hò cho con trai mình. Bà thậm chí còn sắp xếp hai người cùng một lúc, với chỉ một yêu cầu, người phụ nữ không được làm trong ngành giải trí. Sau khi con trai bà phải đối mặt với những lời chỉ trích trên mạng sau khi ly hôn, mẹ của Phong phàn nàn rằng Triệu Lệ Dĩnh quá bận rộn với công việc và không quan tâm đến cuộc sống gia đình. Điều này cho thấy mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh với gia đình Phùng Thiệu Phong không mấy tốt đẹp. Có lẽ việc ly hôn là một sự giải thoát đối với cô.
Kể từ khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong bất ngờ tuyên bố ly hôn, gây chấn động cộng đồng mạng, cư dân mạng đã hết sức quan tâm đến tình trạng sức khỏe của Triệu Lệ Dĩnh sau ly hôn, lo ngại về những ảnh hưởng tiêu cực đến tâm lý của cô. Tuy nhiên, theo các báo cáo truyền thông, những lo ngại này dường như không cần thiết, hoặc có lẽ họ đã đánh giá thấp khả năng phục hồi của cô. Tình trạng sức khỏe của Triệu Lệ Dĩnh đã được cải thiện chứ không hề xấu đi kể từ khi ly hôn, và sự nghiệp của cô vẫn tiếp tục thăng tiến. Chỉ vài ngày trước, các phương tiện truyền thông cũng đã ghi lại hình ảnh Phùng Thiệu Phong ra ngoài, và tình trạng sức khỏe của anh ấy rõ ràng là không tốt. Các phương tiện truyền thông thậm chí còn chỉ ra rằng Phùng Thiệu Phong khom lưng và trông khá uể oải, có vẻ như cuộc ly hôn của họ là do người thứ ba gây ra. Điều này khiến người hâm mộ rất lo lắng cho cặp đôi.